Nhưng đặt trên tấm đèn để soi sáng mọi người trong nhà. And in verse 16, in the same way, let your light shine before men, that they may see your good deeds and praise your Father in heaven. Tương tự như vậy, hãy chiếu ánh sáng của các con trước mặt thiên hạ như thế, để họ thấy các công việc tốt đẹp của các con và tôn vinh Cha các con ở trên trời. Now Jesus said, we are the light of the world. Chúa Giêsu nói chúng ta là ánh sáng của thế gian. The world that do not know Jesus is in darkness. Cái thế giới mà không biết Chúa Giêsu họ ở trong tối tăm. So when the light comes into darkness, the darkness disappears. Khi mà ánh sáng vào trong tối tăm thì cái bóng tối nó phải biến mất. But if you light a match in total darkness, Nhưng nếu mà mình ở hoàn toàn trong bóng tối không, everybody can see that match. That match. Yeah. Nếu ta có một cái cục quẹt mà chúng ta quẹt lên trong bóng tối thì người ta sẽ thấy được ánh sáng. You are like the matchstick in the world of darkness. Chúng ta giống như một viên quẹt ở trong cái bóng tối ở giữa thế gian này. You are lighted up by the Holy Spirit. Và chúng ta được Thánh Linh của Chúa làm cho mình sáng lên. So people must spot you. This one is different. Cho nên là người ta mới chừng chúng ta thấy người này khác biệt. This one is not like other people. Cái người này cũng giống như người khác. Right away they know you are the light. You are a believer in Jesus. Và ngay lúc đó người ta biết rằng cái người này là người tin Chúa Giêsu, biết chúng ta là ánh sáng. Unfortunately, many Christians live like people know they can't tell the difference. Nhưng mà đáng tiếc là nhiều con cái Chúa sống giống người thế gian, cho người khác không biết được, không thấy được. So if you are a real Christian who love Jesus, who walk in the light, people say, you are different. You're not like the rest. Why? Nếu chúng ta là cái người mà tin Chúa thật, chúng ta sẽ sống cuộc đời sống và người khác họ sẽ hỏi là tại sao. And you can tell your story. Cũng như can chia sẻ về là That's chứng của your mình. testimony. Và là chứng của mình. Đó là chứng. You are the salt of the earth, Jesus said. Chúa Giêsu nói cái ngươi là muối của đất. You know, if you take your food without salt, nếu mà chúng ta ăn món ăn mà không có muối, it has no taste. nó không có vị gì cả. Is that right? Đúng không? So you are the salt means when people look at you, they feel thirsty for Jesus. Hey, how come you are like that? I want to know how to be like you. Và khi họ nhìn vào chúng ta, họ thấy họ thèm muốn giống như có cái vị mặn giống như chúng ta họ khao khát Chúa. Bởi vì họ sẽ hỏi chúng ta làm sao được như vậy. Your testimony, the way you live, make people want to know how to become like you. Cái bài làm chứng của quý vị, cái đời sống của quý vị khiến cho người ta muốn biết về Chúa Giêsu. In other words, there's an attractiveness. Nó rất khác, có một sự thu hút. So Jesus said, if the salt is not salty anymore, it's useless. It's only been thrown away. Cho nên Chúa Giêsu nói nếu mà muối không còn mặn nữa thì nó không có ích lợi nữa, phải bỏ đi. So it means you must have an influence. Có nghĩa là chúng ta cần phải có một sự ảnh hưởng đến người khác. Where you are, you must have a good influence on people and the surrounding. Có nghĩa là nơi nào mình có mặt, nơi đó chúng ta phải ảnh hưởng cho những người xung quanh mình. And so Jesus said, if your light shines by the good works you do, a light there, people will praise God. Cho nên Chúa Giêsu nói nếu ánh sáng các ngươi mà chiếu ra trước mặt của thiên hạ như thế thì họ sẽ thấy công việc tốt lành của người mà mới khen ngợi Chúa. So very often you don't have to even talk to people. They want to come and ask you questions. Chúng ta không cần phải nói với họ, nhưng mà qua cuộc đời chúng ta họ muốn đến hỏi chúng ta. Why are you so different? Tại sao anh khác người khác? You're not like the rest of us. Tại sao không giống người kia? And that's why you share your testimony. Lúc đó chúng ta chia sẻ bài chứng của mình. That's lifestyle. Đó là một đời sống, một lối sống. So the lifestyle makes an impact on people. Cái đời sống nó gây đến một tác động cho người khác. Philippians 1:27, whatever happens, conduct yourself in a manner worthy of the gospel. Trong Philip đoạn 1 câu 27, dù bất cứ chuyện gì xảy ra, hãy có một đời sống xứng đáng với cái phúc âm. So the way you live, you become worthy of the good news of Jesus. Cái đời sống, cách sống của chúng ta phải xứng đáng với cái phúc âm của Chúa. In other words, you have a good testimony and you have the respect of people. Có nghĩa là chúng ta có bài làm chứng tốt và chúng ta có sự tôn trọng cho người khác.
They see your honors, your integrity. They see that you do your job well, not like other people who are Họ thấy được lazy cái đời and sống, are not responsible. cái đời sống trong sạch của chúng ta, ngay thẳng chúng ta, mà có trách nhiệm của chúng ta, cho nên họ nhìn thấy ta khác với người khác. You see, the gospel changes lives. Cái phúc âm của Chúa thay đổi cuộc đời. So if any man be in Christ, it's a new creation, the Bible says. Những ai ở trong đất Christ thì người đó được dựng nên mới, đó là được cái thánh giả. All things are passed away, all things become new. Tất cả sự cũ qua đi để một sự được trở nên mới. You are the good news. Cho nên chúng ta làm tin lành cho người khác. You are the fifth gospel. Chúng ta The fifth gospel. Number 5. Chúng ta là phúc âm thứ 5. There are 4 gospels in the Bible. Có 4 phúc âm, sách phúc âm trong Matthew, Thánh. Mark, Luke, and John. Matthew, Mark, Luca và Giăng. But many people don't read those gospels. Nhưng mà không ai đọc cuốn sách phúc âm này cả. But you are the fifth gospel. Nhưng mà chúng ta là phúc âm thứ 5 là chúng ta có thể đọc thấy chúng ta. Let your conduct be in a manner worthy of the gospel. Cho nên đó là sao Kinh Thánh nói chúng ta là hãy để cho đời sống của chúng ta xứng đáng, xứng hiệp với cái phúc âm. The fourth gospel is all about Jesus. 4 phúc âm nói về Chúa Giêsu. You are the fifth gospel. It's all about Jesus in your life. Và chúng ta là phúc âm thứ 5, đó là tất cả đều nói về Chúa Giêsu ở trong đời sống của mình. Amen. They see Jesus in your life. Họ thấy Chúa Giêsu trong đời sống của chúng ta. And they become thirsty and they want to know how to become like you. Họ sẽ thèm khát và họ sẽ hỏi chúng ta làm sao để được như vậy. All you need to do is to be the light and the salt. Điều duy nhất các bạn có thể làm đó là làm muối và là muối trên đất và ánh sáng thế gian. And you attract people to Jesus. Và lúc đó thu hút người ta đến với Chúa Giêsu. In Titus 2:7 and 8, Paul writes to the young man and said, in everything set them an example by doing what is good. In your teaching show integrity, seriousness, soundness of speech that cannot be condemned, so that those who oppose you may be ashamed. Why? Because they have nothing bad to say about us. Trong tiết đoạn 2 câu 8, câu 7 và câu 8 thì chúng ta viết như thế này. Các thanh niên cũng thế, con hãy khuyên họ sống tiết độ trong mọi việc. Chính con phải làm gương về các việc lành, khi dạy dỗ và trung thực nghiêm trang, lời nói lành mạnh không thể trách được, để kẻ chống đối các con phải hổ thẹn, không thể nào nói xấu chúng ta điều gì. No use preaching to people if you don't have a good testimony. Không thể nào làm chứng cho người ta được nếu một đời sống mình không có bài làm chứng tốt. Is that right? Phải không? So some Christians don't have a good testimony. Cho nên một số cơ đốc nhân họ không có đời sống làm chứng tốt. So they put shame, they bring shame to the name of Jesus. Và họ làm cho danh Chúa bị người ta chê cười, bị danh Chúa bị xấu hổ. So if you have a good testimony in your office, in your school, wherever you work, people say, hey, this person is different. Why? Because he's a Christian, she's a Christian. Cho nên khi chúng ta ở trong chỗ học, chúng ta ở trong trường, là trong chỗ làm của chúng ta, cái đời sống của ta, chúng ta nhìn thấy chúng ta và họ nhận biết đây là người cơ đốc. And they want to know. Và họ muốn biết. You say, yes, why don't you come to church with me? Và họ có thể muốn đi nhà thờ vậy. And learn more. Và học biết thêm. In the last time I was here, Khi rồi tôi có mặt ở đây, Pastor Albert was here. mục sư Albert có mặt tại đây. Now, Pastor Albert and his wife were not Christian when they got married. Mục sư Albert và vợ ông ta trước khi mà có tin Chúa thì họ đến November. Albert, yeah, they have not met, I think. I mean, I came here the last meeting. Okay. Albert was a very worldly man, high up in the business world. Và ông Albert là người mà ở sống theo thế gian, theo giống như gì của thế gian. Then one day, I mean, his wife every day would play mahjong with her friends. Và vợ thì chơi bài mặt trượt với bạn bè. But for some reason, one day somebody invited her to church. Và một ngày kia có một người mời họ đến nhà thờ. So she went to church. Người phụ nữ này đi nhà thờ. And she found Jesus. Và bà ta tin Chúa Giêsu. After she became a Christian, Sau khi bà ta tin Chúa Giêsu, she didn't play mahjong anymore. không hề chơi đến bài nữa. Because the husband said, I earn money, you spend my money playing mahjong. Ông chồng thì nói là tôi làm ra tiền, còn bà thì xài tiền chơi đánh bạc. And Sunday, husband said, why you don't play mahjong?
Buổi chủ nhật thì ông chồng hỏi là em ơi sao bữa nay không chơi cái bài nữa? No, I'm a Christian now. I don't play mahjong. Và nói giờ em là người tín đồ tin lành rồi, em không còn chơi cái bài nữa. And she was a very quarrelsome wife. Very quarrelsome wife. Và ta có người hay là cãi lẫy nữa. After became a Christian, became very submissive, very nice. Và sau khi tin Chúa rồi có sự mềm mại và rất là hiền lành. So Albert said, "What's happened to my wife? Ông Albert nói là cái chuyện gì đã xảy ra cho vợ tôi đây? Since she went to church, she became a totally new person. Tại sao tôi đi vào thờ hoàn toàn trở thành con người mới vậy? What's happened in that church?" Cái chuyện gì xảy ra trong nhà thờ này? So one day she said, "Wife, I want to follow you to church." Mà ông kia ông nói là tôi muốn theo em đi vào thờ. Let's come. Đi. He went to church, he heard the gospel, he got converted. Và khi mà ông ta đi vào thờ và ông ta nghe được cái phúc âm của Chúa và ông ta tin Chúa. Today he's a missionary in China. Ngày hôm nay ông ta là người truyền giáo cho bên Trung Hoa. Hallelujah. Hallelujah. She didn't have to preach at all. Và ta không cần phải giảng cho chồng mình. He was reading her life. She's the fifth gospel. Bởi vì ông ta đặt cái phúc âm thứ 5 ở trên cuộc đời của bà và bà ta chính là phúc âm thứ 5. He was reading her life. She's different. Ông ta đọc cái cuộc đời của vợ mình và thấy She cuộc đời became mình a thay đổi. better person. Vợ mình trở nên người tốt hơn. And today both of them are missionaries in China. Và ngày hôm nay hai vợ chồng là những người truyền giáo ở tại Trung Quốc. This is what evangelism is all about. Đây là cái truyền giáo nó tất cả truyền giáo có ý nghĩa như vậy. It's not a method. Nó không phải là phương pháp, It's not even a program. nó không phải là một chương trình. It is your lifestyle. Nó là cái cuộc sống của chúng ta. You are the light in the darkness. Chúng ta là ánh sáng cho nơi tối tăm. People can notice you immediately that you are different from the rest. Người ta nhìn chúng ta, họ biết chúng ta khác biệt liền giữa những người khác. But if you behave like them, do everything just like them, they can't see anything different. Và nếu chúng ta sống giống như cha như họ không thấy gì khác biệt cả. So that's a challenge for us. Đó là một sự thách thức cho chúng ta. So here in Title it says, your conduct must be that in everything you set an example of doing what is good. Ở đây cho chúng ta biết trong mọi việc chúng ta làm, chúng ta phải làm gương về việc làm. By your good life, your good behavior, Qua cái đời sống tốt lành của chúng ta, qua cách cư by xử your tốt good lành của chúng ta, relationship with people, qua cái mối quan hệ tốt với những người xung quanh. and what you say, Những gì chúng ta has nói, integrity, cái sự thanh liêm của chúng ta, people will take notice, người ta phải chú ý. and they cannot say anything bad about you. Và họ không có gì để mà phê phán chúng ta cả. You have a testimony, Bởi vì có một cái bài làm chứng. and you will attract people, and you will desire to them. They are thirsty for God. Và làm cho họ khao khát và họ khao khát Chúa. Now I'd like to share some important suggestions how to be effective in soul winning. Tôi muốn chia sẻ là cách nào để chúng ta có thể trở thành một người mà chinh phục linh hồn cách kết quả. You don't need to be a preacher to win a soul. Không phải là một sư mới có thể là giảng cho làm người ta tin được. You don't need to go to Bible school to learn how to be a soul winner. Không cần có đi trường Kinh Thánh để trở thành một người mà chinh phục linh hồn. I think you don't even need to attend a Bible class on evangelism. Và không cần phải đi ngay cả cái lớp học mà truyền giáo nữa. It's the simple things you do that can win souls. Vì cái điều đơn giản chúng ta phải còn làm đó là để chinh phục linh hồn. So in your life, the first thing you should do is to build a burden for souls. Thứ nhất là chúng ta cần phải có đó là xây dựng một cái đời sống mà có mang lấy gánh nặng cho những linh hồn của mất. That means you must care for people. Every soul without Jesus is going to hell. Chúng ta có nhìn thấy rằng tất cả mọi linh hồn nào, bất cứ linh hồn nào nếu mà không có Chúa Giêsu, họ cũng cho vào trong hồ lửa. Every person without Jesus has no meaning in life. Những người nào mà không có Chúa Giêsu, họ không có ý nghĩa cuộc đời. And every person who does not know Jesus will never be happy. Và những người nào mà không có Chúa Giêsu, họ không bao giờ hạnh phúc. You know that. Mình biết được điều này Because of an experience. bởi vì quý vị đã kinh nghiệm điều này rồi. And so what we need to have is a burden. Every one of my friends, people, my colleagues, they don't know Jesus. I need to let them know who is Jesus. Và chúng ta biết rằng tất cả những người bạn bè, những người tâm quen biết không biết Chúa Giêsu, mình cần phải đến và nói họ về Chúa Giêsu. So once you have a burden for people, Khi mà chúng ta có gánh nặng về linh hồn này, three things will happen. thì có 3 điều sẽ xảy ra. You will start liking people. Mình bắt đầu thích họ.
You see, evangelism is a people-oriented ministry. Cho nên truyền giáo đó là một vụ liên hệ đến cái con người. It has to do with relationship. Đó là mối quan hệ. If you don't like people, Nếu mà không thích người ta đó, how to win soul? làm sao mà chinh phục họ được? Right? If you don't like people, how are you going to talk to them? Nếu mà không thích người ta, làm sao mà nói Chúa cho ta được? I hate this fellow. I don't want anything with that fellow. Tôi không thích người này, tôi muốn người kia. So you have to ask Jesus to help you. Cho nên hãy xin Chúa sự giúp đỡ mình. Alright? And once you like people, then you will start loving people in Jesus. Khi chúng ta bắt đầu thích họ rồi, thì chúng ta bắt đầu yêu họ trong Chúa Giêsu. Yeah, I can't stand this fellow. I can't stand the sight of him. Tôi không chịu nổi anh chàng này à. Then Jesus, please give me love for that person, so I will like him. Chúa ơi, con cầu nguyện Chúa như này xin cho con thích cái người này. Con không thích họ nhưng mà giờ Chúa cho con thích họ. But not many people that you don't like. Most people you can get along. Có số người chúng ta có thể đến gần với họ được, nhưng một cái số thì không đến được. Just ask Jesus to put love in your heart. Cho nên hãy cầu xin Chúa cho cái tình yêu trong lòng mình. In Romans 5 and verse 5, Romans is not here, but Romans chapter 5 verse 5. Ở trong Roma đoạn 5 câu 5, The Bible says, cái Thánh cho biết thế này. the love of God has been poured into our heart through the Holy Spirit who He has given to us. Cái Thánh đoạn 5 câu 5 cho chúng ta biết rằng tình yêu của Đức Chúa Trời đổ đầy vào lòng chúng ta bởi Đức Thánh Linh đã được ban cho chúng ta. Notice that the love of God, Anh hãy nhớ rằng tình yêu của Đức Chúa Trời, not your human love. không phải tình yêu của quý vị đâu, Our tình human yêu con người love, đâu. our human love is weak, Cái tình yêu con người yếu đuối lắm, and we are selective. và chúng ta rất là kén chọn. I like this fellow, I don't like that fellow. Tôi thích người này, tôi không thích người kia, Because of our human weakness. bởi sự yếu đuối của con người. But God's love is different. Nhưng mà tình yêu của Chúa thì khác biệt. God loves sinners. Chúa yêu cái tội nhân. Remember that? Hãy nhớ điều này. So the Bible says, when you become a Christian, Cho nên Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng khi chúng ta trở thành người Cơ Đốc nhân, God's love has already come into our heart. cái tình yêu của Chúa bước vào trong đời sống chúng ta rồi. It's been poured into our hearts. Đã được đổ đầy trong đời sống chúng ta rồi. So you can love those you don't like. Còn chúng ta phải yêu những người mà chúng ta không That's thích. why Jesus gave a commandment. Cho nên đó tại sao Chúa Giêsu cho chúng ta mạng lệnh Love your enemies. hãy yêu các thù địch của mình. How? I love my enemy. I can't even love my own brother and sister. I just a feather with them. Tại sao tôi có thể yêu cái người mà thù địch tôi, ngay cả em trong nhà tôi còn yêu nói mà. How to love enemy? Làm sao yêu cái người kẻ thù mình? They're talking about human love. Quý vị đang nói về tình yêu con người là vậy. But the love of God is different. Nhưng mà tình yêu của Chúa Trời khác. It's powerful. Nó có quyền năng trong đó. It overcomes all hindrances. Nó vượt qua tất cả những cái chướng ngại. Because it's a powerful love. Bởi vì đó là tình yêu, đó là quyền năng của tình yêu. Amen. Amen. So it's important you ask God, your love is in me. Let your Holy Spirit fill me with your love. Chúng ta nói Chúa, tình yêu của Chúa đã đỡ trong lòng con rồi, và xin Thánh Linh của Chúa làm cái tình yêu này nó mạnh mẽ Then I can love people. để có thể yêu người khác. The world needs love. Remember? Thế gian này cần tình yêu. There's so much hatred, Có nhiều sự ghét ghét, so much rejection, có nhiều sự khước từ, and people look down on them và người ta coi thường những con người này. when they see you loving them. Khi mà họ thấy mình yêu họ, And they're not shepherd. cho nên Chúa Giêsu khi thấy đám đông này có động lòng thương xót họ, bởi vì họ giống như là họ không có thể nào, họ đang bị áp bức, không thể nào không ai giúp được họ, giống như chiên mà không có người chăn. The result of the love of God in us will create compassion for people. Cái tình yêu của Chúa trong lòng của chúng ta sẽ tạo nên sự thương xót chúng ta cho người khác. Compassion is not pity. Cái sự thương xót này không phải là cái tội nghiệp. You can have pity on people and still do nothing. Chúng ta sẽ tội nghiệp người khác mà chúng ta sẽ không làm gì cả. We see the beggars on the street, we see the homeless, and ayo, what a pity. Chúng ta thấy những người trên đường phố nghèo, trên đường phố tội nghiệp họ quá nhưng mà không làm gì cả. And you do nothing, just walk away. Không làm gì cả, chỉ đi thôi. But you feel pity. Mà chúng ta cảm thấy But what is compassion? tội nghiệp. What is compassion? Nhưng mà thương xót là gì? Compassion is love in action. Thương xót đó là một tình yêu được thể hiện qua hành động.
Compassion is love in action. Tình yêu là được thể hiện qua hành động. Because the love of God is in you, you have compassion, you feel for people. Bởi vì tình yêu của Chúa trong lòng của chúng ta, cho nên chúng ta có lòng thương xót và chúng ta cảm nhận được người khác. And you want to do something for them. Mà muốn làm được gì đó cho họ. You want to help the poor, the helpless. Muốn giúp đỡ những người nghèo khó, những người mà không có ai giúp đỡ họ. And you want to win souls, they need to know Jesus. Và muốn cứu linh hồn của họ. So you want to build relationship and talk to them about Jesus. Và cho nên xây dựng mối quan hệ và nói họ về Chúa Giêsu. Because you have a compassion for unsaved people. Bởi vì quý vị có cái lòng thương xót cho những người chưa được cứu. So pray that God give you a burden for soul. Cho nên hãy cầu nguyện Chúa cho mình gánh nặng về linh hồn. Then the next important thing is to live an exemplary life. Cái điểm kế tiếp đó là chúng ta phải sống một đời sống gương mẫu. Try to be the best person you are and you can where you are. Hãy làm sao mình có một đời sống tốt nhất nơi nào mình đang ở và nơi nào mình có mặt. Do your job well. Hãy làm công việc của mình tốt. Be good in your relationship with people. Hãy có mối quan hệ tốt với mọi người, những người xung quanh. Be accountable and certainly be able to do what is expected of you. Chúng ta phải có tinh thần trách nhiệm, chúng ta đòi hỏi mình cái điều gì làm, phải có tinh thần trách nhiệm làm điều đó. Be a responsible person where you are. Phải có trách nhiệm trong những nơi nào mình có. Better still be an outstanding person in your job or in your school. Là hãy làm một người xuất sắc, mình nổi bật ở trong công việc làm của mình, trong trường học của mình. And people know you are reliable. Và người ta nhìn chúng ta, cái người này tin cậy được. Hey, how come this person is different? Tại sao cái người này khác vậy? Oh, he's a Christian as well. Bởi vì người ta là cơ đốc nhân. So, a good testimony is a powerful witness. Cái bài làm chứng tốt là một bài làm chứng có rất là sống động. By your life, people are attracted to Jesus. Qua cái đời sống của chúng ta, người ta thu hút đến với Chúa Giêsu. And a holy life dispels prejudices and antagonism. A holy life dispels cái đời sống thánh khiết đó sẽ đẩy lùi đi những định kiến và những người chống đối. See, some people are prejudiced because you are of different culture, different color, or different language. Có những người họ có định kiến của chúng ta bởi vì da của chúng ta, về văn hóa của chúng ta, vân vân. But because your life is different, bởi vì cuộc sống của mình khác, they respect you. Họ tôn trọng mình. Amen. And this is very important. Đây điều rất là quan trọng. If they don't respect you, they will not listen to what you say. Nếu mà họ không tôn trọng chúng ta, họ không lắng nghe chúng ta nói đâu. That's why a good testimony is important. Cho nên cái bài làm chứng tốt là một điều rất là quan trọng. No use telling people Jesus can change your life. Không cần nói Chúa Giêsu có thể thay đổi cuộc đời của anh. And your life is not changed. Nhưng mà cuộc đời mình chẳng gì thay đổi cả. So it's important you be a good example. Cho nên cái điều quan trọng chúng ta phải là đời sống làm sao gương mẫu. So Colossians chapter 4, verse 5 and 6. Cô-lô-se đoạn 4 câu 5 và câu 6. Be wise in the way you act toward outsiders. Make the most of every opportunity. Let your conversation, the word old English is, let your conduct be always full of grace, seasoned with salt, so they may know how to answer everyone. Hãy đối xử khôn khéo với người ngoài và tận dụng thì giờ. Lời nói của anh chị em phải có ân hậu và nêm cái muối ngõ hậu anh chị em biết cách đối đáp với mọi người. So you need to be wise in the way you relate to people. Chúng ta cần có sự khôn ngoan để mình có mối quan hệ với người khác. The Holy Spirit gives us wisdom. Đức Thánh Linh sẽ cho chúng ta sự khôn ngoan. So how do you relate to people? Làm sao chúng ta có thể có mối quan hệ hay liên hệ với người khác? Outsiders, those who do not know Jesus. Đặc biệt những người mà ở bên ngoài không biết về Chúa Giêsu. And once you know how to act towards those people, làm sao chúng ta có những hành động hay là đối với họ? God will give you opportunities to share about Jesus. Chúa sẽ cho chúng ta cơ hội để chúng ta chia sẻ phúc âm. So when that opportunity comes, khi mà cơ hội đến, don't miss it. Đừng có đánh mất cơ hội này. Opportunity not but once, the Bible people say, right? Only once it comes and then you lose it. Có người nói rằng cơ hội chỉ đến một lần thôi. Nếu mà đánh mất cơ hội rồi thì mất luôn. That's why he said, make the most of every opportunity. Cho nên hãy lợi dụng những cơ hội. Lợi dụng thì giờ. When the person is open, that's the opportunity
to talk about Jesus. Khi mà lòng của họ được mở ra, đó là cơ hội chúng ta nói với Chúa. Don't lose that opportunity. Đừng có đánh mất cơ hội đó. And your conduct must be gracious. Và cái cư xử của chúng ta nó phải có phải ân hậu ở trong đó. Always be gracious to people. Hãy luôn luôn có sự đối xử ân hậu với người khác. High class, low class, or no class people, never mind. Be Cái người gracious. mà cấp bậc cao, người mà thấp hay là người không có cấp bậc nào cả, cũng có đối xử họ giống nhau. Don't act like people in the world, proud and then despise people. No. Đừng giống như những người bên ngoài đó là khinh dễ người khác. When somebody does wrong and apologize, be gracious. Khi có người nào mà mình làm điều gì sai thì xin lỗi. There is a lack of graciousness in our society. Chúng ta đang thiếu cái lòng khoan nhân với trong xã hội của chúng ta. When you are gracious, people take notice. Khi ta đối xử người khác khoan nhân thì người khác nhìn thấy. Why are you not like other people? Tại sao anh không giống người khác? See, they are always observing you. Họ luôn luôn quan sát chúng ta. You may not realize it. Chúng ta không nhìn thấy điều này. People are always observing you. Người ta luôn luôn quan sát chúng ta. And once they see that you have the proper conduct consistently, they will respect you. Cho nên khi mà họ nhìn thấy chúng ta, cái đời sống chúng ta, một cách cư xử chúng ta nó cứ tiếp tục đều đặn tốt như vậy thì họ sẽ tôn trọng chúng ta. Why are you different from other people? Và họ nhìn thấy chúng ta, họ biết chúng ta tại sao chúng ta khác người khác. No use preaching the gospel if you are not an example to other people. Đừng có giảng tin lành cho người khác khi mà đời sống mình You have to be the salt. có gì tốt. You have to be the salt and the light. Hãy cho mình muối và ánh sáng. Thirdly, this important sentence is to build bridges to people. Thứ ba đó là xây dựng cái nhịp cầu với người khác. Many Christians create barriers to people. Nhiều cơ đốc nhân chúng ta tạo khoảng cách cho mình với người ta. You create barriers by being rude to people. Bằng cách là chúng ta đối xử với họ một cách giống như là khắc nghiệt. By being unkind to people and don't care about people, you create barriers. Đối xử một cách hà khắc với người khác và chúng ta tạo nên một cái khoảng cách. By being inconsiderate, you create barriers. Và không quan tâm đến người khác cũng tạo nên một cái khoảng cách nữa. And this is noticed by people. Và đây là điều người ta chú ý được. This fellow very troublesome. Cái người này luôn luôn là lộn xộn. This person no good. Người này không có tốt. He does not respect people. Không có tôn trọng người khác. Very proud. Có lực kiêu He ngạo, look down on other people. coi thường người khác. These are all barriers. Tất cả đây là những cái khoảng cách. So we don't create barriers, but we build bridges. Chúng ta không phải là người tạo nên cái khoảng cách cho người khác không đến với Chúa, nhưng mà chúng ta tạo cái nhịp cầu. And the first way to build bridges is to be a friendly person. Để tạo nhịp cầu này, chúng ta phải là người thân thiện. We have a saying: win a friend, win a soul. Cho nên chúng ta có một câu nói thế này: chúng ta chinh phục một người bạn, chinh phục một linh hồn. I once spoke at a conference of pastors. Và lần kia tôi chia sẻ ở trong cái hội nghị các mục sư. There were 500 pastors there. Có khoảng 500 mục sư tại đó. And I asked them a question. Và tôi hỏi họ câu hỏi là: how many of you came to Christ because of a friend? Bao nhiêu người ở tại đây tin Chúa qua người bạn? 85% raised their hand. Khoảng 85% giơ tay lên. They became a Christian because of a friend. Cho nên tin Chúa bởi vì có người bạn. I was a vegetarian for 19 years. Tôi là một người mà ăn chay trong 19 năm. I never heard of Jesus in my Tôi life. chưa bao giờ nghe về Chúa Giêsu một lần nào. But a friend Nhưng mà người bạn của tôi talked to me about Jesus. nói với tôi về Chúa Giêsu. I became a Christian because of a friend. Tôi trở thành một người cơ đốc nhân bởi vì người bạn của tôi. I think that's true for most people. But đây là Some điều friendship, some friend invite you to church, somebody help you. Đây là điều có thật và chúng ta một người là bạn đã dẫn tôi như thật. Win a friend and you will win a soul. Chinh phục được người bạn, chinh phục được linh hồn họ. Be friendly, get to know people. Hãy trở nên thân thiện với họ, đến quen biết họ. And many of us don't bother about friendship. Có những người họ không quan tâm đến mối bạn bè. Unfortunately, many Christians only got Christian friends. Điều đáng tiếc là có nhiều cơ đốc nhân chỉ có bạn là cơ đốc nhân mà thôi. How can you win souls when you only got Christian friends? Làm sao mình chinh phục linh hồn nếu mình chỉ có bạn là cơ đốc nhân không? You cannot. Không thể nào được. You must have good non-Christian friends. Chúng ta phải là người bạn tốt cho những người mà không tin Chúa. So you can win them to Jesus. Để mình đem họ đến với Chúa. Amen. Amen.
So start being a friend to a non-believer. Hãy bắt đầu làm bạn cho những người mà chưa tin Chúa. It can be your neighbor. Có thể hàng xóm của mình, It can be someone in the market. có thể một số nào đó ở trong chợ. It may be someone that you meet while jogging. Có người nào đó khi ta chạy bộ thì ta gặp họ. You have to make friends. Tạo cái mối quan hệ bạn bè. Only friends will listen to a friend. Chỉ có bạn mới lắng nghe bạn mà thôi. Not likely you listen to a stranger. Họ không thích lắng nghe người xa lạ đâu. Take time to build relationship. Hãy dành thời gian để tạo ra mối quan hệ này. See, once you get to know that person spend time to get closer. Và khi mình quen người đó rồi, tạo mối quan hệ để sao gần gũi họ. So he can trust you. Để họ tin cậy mình. And then another thing is to be helpful to people. Trở nên người mà giúp đỡ người khác. You see, being helpful goes a long way. Cái giúp đỡ người khác nó là một con đường rất là dài. It's being a good neighbor for some. Ví dụ như là một người hàng xóm tốt. So be helpful wherever you can find opportunity. Hãy luôn luôn tìm cơ hội để người hàng xóm tốt. Especially a friend that you have made, trying to learn to be helpful. Và trở thành người giúp đỡ người khác. And then you build closer relationship. Và xây dựng mối quan hệ gần gũi hơn. And if possible, minister to people's needs. Và giúp đỡ cái nhu cầu của người khác. They have certain needs, and can I help you there? Có một nhu cầu gì đó tôi giúp anh được không? This is showing love. Bày tỏ tình yêu. So the person that you build relationship is quite likely to listen to you and then to want to become a believer. Và khi mà cái người lắng nghe của chúng ta nói thì người ta trở thành một người tin Chúa. Because he sees everything good about you. Và họ thấy tất cả mọi điều tốt về quý vị. Amen. Amen. So see, that's what evangelism is all about. Đó là cách mà chúng ta truyền giáo. Sometimes you don't even have to say anything. Sometimes you don't even have to say anything. Đôi khi chúng ta không cần phải nói gì cả. Jesus said, "Let your light shine." Chúa Giêsu nói hãy để ánh sáng của người chiếu ra. And people will praise God. Người ta sẽ ngợi khen Chúa. Amen. But some people, I'm talking about Christian, some Christian behavior make people curse God. Và có đời sống một số đời sống cơ đốc nhân khiến người ta rủa xả Chúa luôn. That'll be terrible. Rồi quá tệ đi. So Proverbs 18:24, a man who has friend must show himself friendly, and there is a friend who sticks closer than a brother. Một người đàn ông có người bạn hãy chỉ cho người khác thấy cái sự thân thiện của mình. Có người bạn gắn bó hơn cả người anh em. So you want to make friend, you have to be friendly. Smile, hello. Mình muốn thêm người bạn, Don't say hello. You say hello first. mình muốn thêm người bạn, mình phải là người gặp ta mình hello trước, đừng đợi ta hello mình trước. Smile, and people will smile at you. Mình cười lên trước, người ta mới cười lại với mình. It's not difficult to smile, right? Rất là khó để cười đó. Someone you meet all along, he comes your way, you just smile, and they will smile back. Khi mình gặp người nào nó đi ngang qua ngược lại đường với mình cười họ cười lại với mình rồi. You say hello to a stranger, they also say hello. Chúng gặp người lạ là hello họ thì họ hello chúng ta lại. It's so easy. Rất là dễ dàng. But we all can't be bothered. Nhưng mà chúng ta không chú ý điều này. You see, how are you going to win soul if you don't know how to be friendly? Chúng ta không thể nào chinh phục linh hồn khi chúng ta không có người thân thiện. You cannot invite people to church if you are not friendly, you don't know them enough. Chúng ta không thể nào mời họ vào trong nhà thờ nếu chúng ta không biết họ đủ. It is always close friend you invite and they will come. Chỉ có người bạn thân thiện mời họ mới đi mà thôi. Stranger won't come. Hey, come to church now. We got Christmas service. Nobody say yeah, but they never turn up. Nếu mà không có thân thiện với họ, chúng ta cũng đủ. Đến nhà thờ thì xin đi. Nếu không thân họ không đi đâu. When you build friendship, khi chúng ta xây dựng mối quan hệ, and then you invite them, they will come. Chúng ta mời họ thì họ đến. Amen. Amen. Now, the NASB, another translation of this verse, there are friends, not so much, sorry. The NASB, there are friends who pretend to be friends, but there's a friend who sticks closer than a brother. Trong Proverbs 18:24, a new translation. I think NIV may have that also, I'm not sure. Okay. These are different translation, which is also very good. There are friends who pretend to be friends. Có người bạn giả bộ giống như người bạn. You know, confident tricksters always try to be friendly in order to cheat you, right? When you're confident and then cheat you.
Có số người làm bạn với mình, họ biết được cái bí mật của mình rồi cái họ gạt mình, They pretend to be friends. họ giả bộ là người bạn. And there are people like that. Và có những con người giống như vậy. But you must be a real good friend Chúng ta phải là người bạn tốt so they can trust you. để người ta có tin cậy mình được. And there's a friend who sticks closer than a brother. Và có người bạn nó gắn bó với mình còn hơn cả người anh em nữa, người anh em ruột. Some of our friends are closer to us than our own family Có members. nhiều bạn chúng ta mà gần chúng ta nhiều hơn là chính người thân trong gia đình của chúng ta. You spend more time with them than you spend with your own family. Chúng ta gần với họ nhiều hơn là những người thân trong gia đình của chúng ta. That's true, isn't it? Thì đúng không? So, build bridges to people. Cho nên là tạo cái mối quan hệ của chúng ta với họ. Now, the next one is to pray for people into the kingdom. Kế tiếp là chúng ta cầu nguyện cho họ vào trong vương quốc của Chúa. Once you know who these friends are, pray for them. Khi mà chúng ta biết được người này, chúng ta cầu nguyện cho họ. There's a verse in Psalm 2 verse 8. Ask of me, and I will give you the heathen for your inheritance, the utmost parts of the earth for your possession. Hãy cầu xin ta sẽ cho các ngươi các nước làm cơ nghiệp và tận cùng thế giới làm tài sản. So the heathens are pagans, people who do not know Jesus. Những người ngoại này là những người không biết đến Chúa Giêsu. These are the heathen nation. Là những quốc gia mà chưa biết đến Chúa. God said, you ask me, I will give them to you. Và Chúa nói hãy xin ta, ta sẽ cho các ngươi làm cơ nghiệp. So you ask God for your friends. Cho nên chúng ta xin Chúa cho bạn bè của mình. And God will give your friends to you so they will be saved. Và Chúa sẽ cho bạn cho chúng ta để họ được cứu. Do you pray for non-Christian friends to come to Jesus? Có những cầu nguyện cái người bạn mà không tin Chúa mình đến với Chúa Giêsu không? Jesus said, ask you will be given. Chúa Giêsu nói hãy xin thì sẽ được ạ. Whatever you ask believing, you will receive it. Nếu mình xin thì mình sẽ nhận được. So one of the reasons we don't get unbelievers to come because we never pray for their salvation. Lý do chúng ta không thấy người ta tin Chúa bởi vì chúng ta không cầu nguyện sự cứu rỗi của họ. Pray for them and God will work. Cầu nguyện cho họ thì Chúa sẽ làm việc. Amen. Amen. I will suggest now two methods. See, prayer is the key to successful soul winning. Cho nên cầu nguyện là cái chìa khóa để chinh phục linh hồn. You can build friendship, you can talk to people all you want. Chúng ta có thể dành thời giờ nói chuyện với họ, mình không nói gì đó. But if you don't pray for them, Nếu mà không cầu nguyện cho họ, they will never be saved. họ sẽ không bao giờ được cứu. Amen. Amen. So you need to pray. Cho nên chúng ta cần phải cầu nguyện. Start praying for people. Bắt đầu cầu nguyện với họ. And God will do something. Và Chúa sẽ làm điều gì đó cho họ. Now there are two methods that are very simple that you can use. And I like to share that with you. Có hai phương pháp mà tôi muốn chia sẻ cho quý vị This đây. is a prayer method. Đây là cách để cầu nguyện. Now Operation Andrew was a system developed by the Billy Graham Crusade. Cái mục vụ của Andre được cái nhóm của Billy Graham thiết lập. Before Billy Graham comes to town, Trước khi ông Billy Graham tới vùng đất đó, he required people to pray for 1 year for the crusade. họ kêu người ta cầu nguyện 1 năm. And not only to pray for individuals to attend the gospel campaign. Họ cầu nguyện từng người một để họ tham dự chương trình này. The word Operation Andrew used because of Andrew. See? John 10, chapter 140. Andrew first finds his own brother. He brought him to Jesus, not brought him to Jesus. Ok, Andre là trong văn đoạn 1 câu 40-42 đó. Andre tìm thấy người anh của mình là Simon và đem anh mình đến với Chúa Giêsu. Peter was a great preacher. Ông Phêrô là người giảng dạy rất là tốt. But we don't read about Andrew ever preaching a sermon. Chúng ta không hề nghe Andre giảng bài giảng nào cả. But Andrew brought people to Jesus one by one. Nhưng mà Andre dẫn từng người một vào đến với Chúa Giêsu. So we are not a preacher. Cho nên chúng ta không hẳn phải là nhà truyền giáo, I don't know how to preach. mục sư là để giảng. That's fine. Điều đó tốt. But no excuse. Nhưng mà đừng có biện hộ là You can be an Andrew. mình có thể là một Andre. Andrew lead children to Jesus, lead friends and brothers to Jesus. Andre dẫn những người mà con nít đến với Chúa Giêsu, dẫn những người lớn anh em mình đến với Chúa Giêsu. So this system and Operation Andrew is a plan to develop to share God's love with everyone in the gospel campaign or in your outreach church, for example. Right? Đây là một cái chương trình mà để đưa đến một chiến dịch truyền giáo hay là một buổi truyền giáo nào của hội thánh. So during the weeks before the campaign, before the outreach,
Christian and do covenant with God to pray for 5 individuals who need Christ, to whom they plan to bring to the church or bring to the outreach. Và họ hoạch định là có 5 người, họ cầu nguyện cho 5 người này trước khi họ đem đến cái buổi nhóm. So, let's say you want to bring people to church. Nếu như mình muốn đem người ta đến với Chúa, What you need to do is to start praying for those people you want to invite into church. và chúng ta bắt đầu cầu nguyện cho họ trước khi họ đến nhà thờ. So the first thing you need to do, you ask God for 5 names of non-believers. Chúng ta cầu nguyện Chúa cho 5 người chưa tin Chúa. People in your office, in your school, your neighbor, your relatives, family member, that might do. Không cần biết người đó ai, trong làng xóm, ở trong trường học, ở trong chỗ làm của chúng ta, không biết là bao ai. Prayerfully seek God, those people you would like them to come to Jesus. Và nói Chúa đâu là những người mà Ngài muốn họ đến với Chúa Giêsu. Write them down. Rồi ghi họ người ta xuống. You cannot have 5 names, 3 names. If not 2 names, otherwise 1 name, doesn't matter. Nếu không tìm được 5 người thì 3 người hay là 2 người hay 1 người. Surely you have some people you know who are not believers and you want them to come to Jesus. Và chắc chắn chúng ta quen một ai đó mà chúng ta sẽ đem họ đến với Chúa Giêsu. Write them down. Ghi tên họ xuống. Don't be too ambitious. Đừng có tham lam nhiều quá. 5 names is good. If you don't put 10 names, 20 names, don't need them. 5 người là đủ rồi, 10 người ở trên đó thì nó hơi nhiều. But you will seriously desire them to come to Jesus. Nhưng mà chúng ta rất muốn họ đến với Chúa Giêsu. Or bring them to church. Đem họ đến nhà thờ. Now carry this card in your Bible, and every day when you read your Bible and pray for these 5 names. Và chúng ta mỗi ngày chúng ta để cái tờ giấy này trong cái quyển Kinh Thánh của chúng ta, và mỗi ngày chúng ta đọc Kinh Thánh, chúng ta mở ra, chúng ta nhớ tên họ, chúng ta cầu nguyện. Every day pray, Lord, I pray for this person, so and so, so and so. Đó là Chúa có cầu nguyện cho người này. Then they will come to Jesus. Để họ đến với Chúa Giêsu. So as the Lord leads you how to pray for them, keep praying every day. God will prepare them. Và hãy cầu nguyện cho họ mỗi ngày để Chúa chuẩn bị họ. And maybe as you pray, God will bring these people closer to you. Và bắt đầu Chúa sẽ đem họ đến gần với chúng ta. And they will share with you their trouble. Họ chia sẻ những vấn đề trong đời sống của họ. You see, as you pray, God begins to open the door. Và khi chúng ta cầu nguyện, Chúa sẽ mở cánh cửa ra. So pray specifically. Chúng ta cầu nguyện chi tiết. Oh Lord, I pray all of Australia to come to Jesus. Đừng chỉ cầu nguyện nguyên cả Chúa, cầu nguyện cả nước quốc tế chấp nhận Chúa Giêsu. That's not specific. Nó không chi tiết. Lord, I pray for my friend Doctor so and so. I pray for Henry. I pray for Johnny to come to Jesus. Chúa cầu nguyện cho Henry, cho Jonathan, đó là cầu nguyện chi tiết. Amen. Name them before God. Đọc tên họ trước Chúa. Let God hear their name. Để Chúa nghe tên của họ. Amen. Amen. You start there. Bắt đầu từ đây. Keep praying until something happens. Hãy cầu nguyện cho đến khi điều gì đó xảy ra. They may come and talk to you. They may have problem. They ask you. You know. Họ có thể năng đề đến với chúng ta, và họ có điều gì đến với chúng ta. The next thing is, as you are looking to write this name, look around. Bắt đầu Because your mission field is right where you live, work, or go to school. Bắt đầu nhìn chung quanh, bởi vì cái công trường truyền giáo của chúng ta tại nơi chúng ta sống, nơi chúng ta làm việc, hay nơi trường học. So your family, your school, your workplace, trong gia đình của chúng ta, nơi làm việc của chúng ta, your neighborhood, trường của chúng ta, nơi hàng the xóm của chúng ta, market you go to, đó là những nơi cái chỗ mà chúng ta đi the chợ, restaurant you go to, the restaurant you go nhà to. hàng chúng ta đi ăn. There are people you know there. Những người chúng ta biết họ, Get to know them. hay làm cách quen biết họ. And God may say, oh, this restaurant worker, Và có thể là cái nhân viên làm việc ở tại đây, put the name down. ghi tên xuống. Oh, your noisy neighbor, put your name Có down. người hàng xóm khó chịu này, ghi tên họ xuống. So God will give you names, Chúa right? cho chúng ta tên của họ. Now, then you look up. Bắt đầu nhìn xem. Prayer changes people, remember that? Cầu nguyện là Chúa sẽ thay đổi người. Set aside time each day to pray for this fight for yourself, that God will give you the natural opportunity to share His love with them. Dành thời gian để cầu nguyện mỗi ngày, cầu nguyện cho 5 người này và cho chính mình, để Chúa có thể cho chúng ta một cái cơ hội tự nhiên để mình chia sẻ tình yêu của Chúa cho họ. You keep praying and God will keep knocking, and God will open the door. Chúng ta cầu nguyện, gõ cửa và Chúa sẽ mở cánh cửa. Then look up.
That is, you cultivate their friendship, earn their confidence. You look out for opportunity. You cultivate friendship with people you pray for and earn their confidence. Chúng ta nhìn ra và tạo ra một mối quan hệ để mà có sự tin cậy với họ. Then set a plan of action. Và bắt đầu đặt một kế hoạch để hành động. After you pray enough and God start opening doors, your relationship gets closer. Và qua cái điều đó, mối quan hệ chúng ta với họ gần hơn. You can invite them for a meal in your house, or let's go and have supper, for God or something like that. Chúng ta mời họ đến ăn hoặc mời chúng đi ra ngoài ăn. The idea of all these actions is to build bridges, opening the way for Christ. Cái ý của điều này đó là đưa chúng ta tạo ra nhịp cầu để mà mở cái con đường để ta nói về Đức Christ. So the more you meet with a person, it's not like a preach, but just to build friendship. Không có giảng trước mà nhưng mà tạo mối quan hệ trước. And opportunities will come to talk about Jesus. Và có cái cơ hội đến bắt đầu nói về Chúa Giêsu. You see, you don't force the gospel into people. Chúng ta không có ép người ta tin Chúa. It must come naturally. Nó phải đến một cách tự nhiên. And the most natural way is to build relationship, get closer. Và cách rất là tự nhiên đó là tạo ra một mối quan hệ. Most of us meet friends, hi, bye. Cái kế tiếp ta là hai tức là bye. No time in between. Chính giữa là không có gì. Hi, bye. Hai rồi xong chúng ta bye bye. No time. Không bao giờ không bao giờ để thông công với họ. And that's the problem why people don't come to Jesus. Đó là lý do mà ta không đến với Chúa Giêsu. Get to know them. The best is to spend time. Chúng ta cần biết đến họ và dành thời giờ với họ. Maybe you have a sport. Có thể là thích chơi thể thao. And the person has a common sport like yours. Và cái người kia cũng có thích thể thao giống như chúng ta. Maybe you like jogging and she also like jogging. Và nếu chúng ta là cái người thích chạy bộ thì cái cô này cũng thích chạy bộ nữa. Let's go jogging together. Rủ nhau để mà cùng nhau chị em chạy bộ. Maybe you like swimming and the person likes swimming. Chúng ta thích bơi lội, người kia cũng thích bơi lội. Let's go swimming. Hãy cùng bơi lội. You like to catch crab and he also likes it. Okay, let's go crabbing. Nếu mình thích bắt ghẹ thì người kia rủ bắt ghẹ. Find opportunity to get closer. No need to preach, just being nice. Không cần phải giảng mà chúng ta chỉ cần gần gũi họ và đối xử tốt với họ thôi. Amen. Amen. But the whole problem with us is Vấn đề của chúng ta là we are always in a holy huddle. Holy huddle. We're hugging our Christian, very holy fellowship. We don't meet other people. Chúng ta chỉ là người mà ôm nhau cách thánh khiết là ôm với ai nhau trong nhà thờ thôi. So you always be Christian and non-Christian friend. How you bring them to Jesus? Chỉ người trong nhà thờ thôi, mình không có dành cho người khác, cho nên không đem họ đến Chúa được. So you must choose to be friendship, to have friendship with non-believers. Cho nên chúng ta phải chọn lựa các bạn bè ở bên ngoài. Because you want them to come to Jesus. Bởi vì ta muốn họ đến với Chúa Giêsu. So those names you pray for, những tên chúng ta cầu nguyện cho họ. You find opportunities to have fellowship with them. Chúng ta chọn cơ hội để đem mối quan hệ với họ. So now a few weeks or day before the special gospel meeting you have in the church or somewhere, right? Khi mà chúng ta có một cái buổi nhóm nào đó nơi nào đó, start telling them in advance, Christmas we have a special outreach. We're going to have this, that. Maybe you should consider coming, Don't last minute, hey, tomorrow Christmas party, you want to come? They will never come. Let them know in advance. We're having a Christmas party. Maybe you should think about coming. Yeah, I think about it. You mean take any week? Dài, sắp sửa Giáng sinh nha. Mời anh chị đi dự Giáng sinh. Nó suy nghĩ đi chuyện này sắp xếp để đi. Đừng đợi tới ngày kế tiếp rồi mới mời họ. Và sáng cái đời mới mời họ. You can invite a person to church. Chúng ta mời say, are you in church? Not likely to come. Go and fetch the person. Đừng có mời anh chị đến nhà thờ, nhưng mà phải tự đến đó rước họ đi nhà thờ. Most of the time they will not come alone. Thường họ không đi mình đâu. Unless you accompany them. Nhưng mà tới khi mà chúng ta đến đó họ rước họ. That's the key. I mean you can. Yeah, but he will never turn up. Họ nói tôi sẽ đến nhưng họ không đến đâu. You may make appointment for a meal or breakfast or lunch before coming. Chúng ta nên rủ họ đi ăn trước gì đó trước khi đi nhà thờ. Sau đó nhà thờ. The person become a Christian. Khi họ tin Chúa rồi, you need to help encourage this person to grow spiritually. Họ phải giúp đỡ họ được lớn lên trong đời sống thuộc linh. And continue to pray fellowship until he becomes strong. Right? Tiếp tục cầu nguyện cho họ và tạo mối tâm công của họ cho đến khi họ mạnh mẽ. Okay, let me close with the last
suggestion, another kind of prayer meeting. Và Or prayer triplets. tôi muốn kết thúc tại một sự cầu nguyện cặp ba. This is very easy, even better than the Operation Andrew. Cái này còn dễ hơn là cái chương trình chiến dịch của Andre nữa. It was developed by a man called Brian Mills. Được ông một sư tên là Brian Mills xác Brian lập Mills was the prayer coordinator for Billy Graham's London Gospel Campaign. Và ông này là cái người mà giúp đỡ chiến dịch truyền giáo của Billy Graham tại London. He was familiar with Operation Andrew, which has been used for 30-40 years. Và cái chương trình Andrew này đã được làm sử dụng cách đây 30-40 năm rồi. So Brian said, Lord, give me a new idea how to get this going. Và ông sẽ cầu nguyện Chúa làm sao để con làm cái điều này nó sự xảy ra. And he came up with this prayer triplet. Và ông đã đến trong cái sự cầu nguyện cặp ba này. It means 3 persons praying together. Có nghĩa là 3 người gặp lẫn nhau cầu nguyện. And the result was so fantastic. Mà cái cầu nguyện thật là tuyệt vời. He documented it and wrote in a book. Và ông ta ghi nhận cái này xuống, những dữ kiện này xuống và ông ta viết thành một cuốn sách luôn. And the book title is 3 plus 3 equals 12. Nó 3 plus 3. 3 cộng 3 bằng 12 equals 12. bằng 12. Is that correct? Đúng không? You are wrong. It's correct. Đúng, điều này sẽ là đúng. Go to Amazon, Brian Mills. 3 plus 3 equals 12. Chúng ta go đến cái tiệm Amazon đó là mua cuốn sách tên là 3 cộng 3 bằng 12. You see, it's not a natural number. It's a supernatural number. Đây không phải một số tự nhiên mà số siêu nhiên. Okay. So this is how you get started. Ông này bắt đầu nhìn. So in church, like every Sunday, you meet with 2 other Christians. Trong một hội thánh, trong giờ nhóm trong hội thánh, rủ 2 người khác. And you agree 3 of you will pray together for half an hour. 3 người này cùng hiệp lên nhau cầu nguyện ít nhất là nửa tiếng đồng hồ. It may not be in church, maybe in your house some other day. Ở trong nhà thờ hay là ở nhà. At least once a week, 3 of you Christians will meet for prayer. Và 3 người gom lại với nhau để cầu nguyện. Alright? That's the first step. Đây là cách nhất, đó là phương pháp, đó là cái bước thứ nhất. So the 3 of you close friends will promise every week, whether it's a Monday or Wednesday, one day, you choose a day and a time. Every week you will pray together. Ví dụ lập ra thứ hai, thứ tư bữa nào tuần lễ mình lợi mình gom lại nhau mình cầu nguyện. And each of you will come with 3 names of unbelievers. Và mỗi người đem theo một cái tên của 3 người chưa tin, không tin. So 3 of you, each with the 3 names of non-believers you want to bring to Jesus. Mà 3 người này mình muốn đem họ đến với Chúa Giêsu. So there are 3 of you. Có 3 người. Each of you have 3 friends. Mỗi người thì có 3 người bạn. So there are 9 non-believers. Và có nghĩa là 9 người không tin Chúa. Plus 3 of you become 12. Và cộng thêm 3 người cầu nguyện nữa thành ra 12. 3 plus 3 equals 12. Có nghĩa là 3 cộng 3 bằng 12. You understand that, huh? Okay. So the next thing, what you do is, you keep praying together for these 3 friends. So I come with 3 friends name, Pastor Phong come with 3 friends name, James come with 3 friends name. Cho nên giống như tôi có đến cầu nguyện, tôi có 3 người bạn, người sư Phong có 3 người bạn, và cô Chen cũng có 3 người bạn. So we meet together. Chúng ta gặp gỡ nhau lại. We pray for the 9 unbelievers Chúng ta cầu nguyện cho 9 người mà không tin này. You know, Jesus said, when 2 or 3 are gathered in my name, I'm in the midst. Và Chúa nói rằng nơi nào có 2-3 người mà hiệp lại với nhau thì Chúa ở giữa họ. So 3 of you meet, Jesus is there. Cho nên khi 3 người gặp lại nhau, Chúa Giêsu có mặt đó rồi. And he also said in Matthew 18 verse 18 and 19. Cho nên trong Matthew đoạn 18 câu 10 2 18 of you agree nếu together. 2 người mà hiệp lại với nhau, What you ask for, bất cứ xin điều gì, is done of my Father in heaven. cha ta sẽ làm trong trên thiên đàng. So if you 3 agree Nếu 3 người đồng ý nhau to pray for the salvation of the 9, cầu nguyện cho sự cứu rỗi cho 9 người này, Jesus said, it's already done in heaven. Chúa Giêsu nói chuyện này đã xong rồi, trên thiên đàng đã làm xong rồi. It's done. Đã xong rồi. They will be saved. Họ sẽ được cứu. Because you agree that these 9 will be saved. Bởi vì những họ đồng ý với nhau, cho 9 người này được cứu. Amen? Amen. So that's the next thing to do. Đó là And điều of tiếp. course, you pray for your 2 partners as well, that God will also help them
to know how to build relationship. Và dĩ nhiên cũng cầu nguyện cho hai người bạn khác của chúng ta để họ có biết cách tạo ra nhịp cầu để gây dựng mối quan hệ. So later when you meet for prayer again, Để lần sau đến cầu nguyện lần nữa, you share about the 3 friends you have. chia sẻ về những người bạn mà mình có. Oh, I met with one of them. Tôi gặp một người trong nhóm đó rồi. And this is what happened. Đây là điều này xảy ra. Then James will say, oh, I met with 2 of them. Trên thì nói là tôi chỉ gặp hai người This kia. is what happened. Đây là điều xảy ra rồi. Pastor Paul said, I met with all 3 of them. Một sư phong nói tôi đã gặp 3 người này luôn rồi. And he tell them what happened. Và cho biết là chuyện gì xảy ra. And we pray specifically for them. Và cầu nguyện chi tiết cho họ. You see, each time your prayer item increase. Lúc đó cái vấn đề cầu nguyện nó chỉ tăng lên. And of course, some of them respond very positively. Và trong đó chúng ta những người đáp ứng một cách rất là tích cực. And then, what you do as you pray, you got to know who are you praying for. Pray with, I pray with Jane, I pray with Pastor Phong, get a contact number we don't have. And I pray for my 3 friends, John, Tommy, and Jane, or something like that, alright? Chúng ta cầu nguyện cho những người này, chúng ta có số phone của họ và chúng ta cầu nguyện ghi xuống, ta cầu nguyện cho điều gì. Now, you can pray about their personal needs, everyday needs. You can pray for their family, openness and honesty before Lord Jesus Christ. Chúng ta cầu nguyện cho nhu cầu của họ, cho gia đình của họ, cầu nguyện cho họ mở lòng ra và thành thật trước Chúa Giêsu Christ và dẫn dắt họ đi trong đức tin. So my 2 prayer partners share what to pray for. Or pray for this Tommy, you know, it's like that. So you write down the prayer. Và chúng ta ghi xuống những điều mà chúng ta cầu nguyện. So that's the end. So see my friend, these are very simple steps to soul winning. Đây là những điều đơn giản để chinh phục linh hồn. Every one of us can do it. Mỗi người chúng ta đều có thể làm được điều này. And if you make up your mind, Lord, you give me the names. Và chúng ta phải nói với Chúa, Chúa xin cho con tên của I Ngài. promise to pray every day for them Con cầu hứa Chúa con sẽ cầu nguyện cho họ until they become Christian. cho đến khi họ trở thành người tin Chúa. And help me to build relationship with them. Xin giúp con có thể xây dựng mối quan hệ với họ And then bring them to you. và đem họ đến với Ngài. I tell you, you will win souls for Jesus. Tôi tin rằng quý vị sẽ là người chinh phục linh hồn cho Chúa. Amen. Amen. Let us